Chào mừng tất cả các bạn quay trở lại kênh YouTube của mình. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng làm với nhau Chem 18 Test 2 Section 3. Việc đầu tiên chúng ta cần làm lại là ngày trên từ khóa và đoán. Câu 21. Why do the students think the lucky eruption of 1783 is so important? Eruption tức là phun trào. Chúng ta có thể đoán được đây là sẽ nói về núi lửa. The most severe eruption in modern times. Severe là từ bạn bắt buộc phải học rồi. Severe tức là nó rất là khắc nghiệt, là serious, nghiêm trọng. It led to the formal study of volcanoes, had profound effects, tức là có cái ảnh hưởng sâu sắc. Câu 22. What surprised Adam about observation made at the time? Number of places producing them, contradiction in them. Contradiction tức là cái sự trái ngược, những cái ý kiến khác nhau. The lack of scientific data to support them. Câu 23. According to Michelle, what did the contemporary sources say about the lucky haze? Contemporary tức là đương thời. Những cái nguồn thông tin đương thời tức là bây giờ. People thought it was similar to ordinary fog. Fog là sương mù. It was associated tức là liên quan đến health issues. Completely block out the sun for weeks. Block là ngăn chặn. Câu 24. Adams corrects Michelle when she claims that wrong conclusion about the cause. First to identify the reasons, supported the opinions of other observers. Okay. 25 đến 26. Two issues, hai cái vấn đề của lucky eruption mà làm học sinh này ngạc nhiên. How widespread the effects were, cái ảnh hưởng, cái hệ quả lớn của nó như thế nào. How long lasting, kéo dài lâu như thế nào. The number of death, speed, ash, tro bụi. How people ignore the warning signs. Nghe qua có vẻ thấy hơi khó và khá là nhiều thông tin đấy. 27 cho đến 30. What comment do the students make about the impact of lucky eruption? Iceland, Egypt, UK, USA suffer the most loss of life. Impact of agriculture là nông nghiệp. Predictable, hệ quả của nó lên nông nghiệp thì có thể đoán trước được. Significant increase in deaths of young people. Animals suffer from a sickness. Saw the highest rise in food prices. But harsh tức là khắc nghiệt. Những cái từ mà mình highlight là những từ bạn bắt buộc phải học. Chúng ta sẽ cố gắng cùng nghe với nhau nhé. Hết sự tập trung nhé. So, Michelle, shall we make a start on our presentation? We haven't got that much time left. No, Adam. But at least we've done all the background reading. I found it really interesting. I'd never even heard of the Laki eruption before this. Me neither. I suppose 1783 is a long time ago. But it was a huge eruption, and it had such devastating consequences. I know. It was great there were so many primary sources to look at. It really gives you a sense of how catastrophic the volcano was. People were really trying to make sense of the science for the first time. That's right. But what I found more significant was how it impacted directly and indirectly on political events, as well as having massive social and economic consequences. I know. That should be the main focus of our presentation. The observations made by people at the time were interesting, weren't they? I mean, they all gave a pretty consistent account of what happened, even if they didn't always use the same terminology. Yeah. I was surprised there were so many weather stations established by that time. So, you can see how the weather changed often by the hour. Right. Writers at the time talked about the Laki haze to describe the volcanic fog that spread across Europe. They all realised that this wasn't the sort of fog they were used to. And, of course, this was in pre-industrial times, so they hadn't experienced sulphur-smelling fog before. No, that's true. Reports from the period blamed the haze for an increase in headaches, respiratory issues and asthma attacks.
and they all describe how it covered the sun and made it look a strange red colour. Must have been very weird. It's interesting that Benjamin Franklin wrote about the haze. Did you read that? He was the American ambassador in Paris at the time. Yeah. At first, no one realised that the haze was caused by the volcanic eruption in Iceland. It was Benjamin Franklin who realised that before anyone else. He's often credited with that, apparently. But a French naturalist beat him to it. I can't remember his name. I'd have to look it up. Then other naturalists had the same idea, all independently of each other. Oh, right. We should talk about the immediate impact of the eruption, which was obviously enormous, especially in Iceland, where so many people died. You'd expect that, and the fact that the volcanic ash drifted so swiftly, but not that the effects would go on for so long, or that 2 years after the eruption, strange weather events were being reported as far away as North America and North Africa. No, I found all that hard to believe too. It must have been terrible, and there was nothing anyone could do about it, even if they knew the ash cloud was coming in their direction. Before you hear the rest of the discussion, you have some time to look at questions 27 to 30. Now listen and answer questions 27 to 30. We should run through some of the terrible consequences of the eruption experienced in different countries. There's quite a varied range. Starting with Iceland, where the impact on farming was devastating. One of the most dramatic things there was the effect on livestock as they grazed in the fields. They were poisoned because they ate vegetation that had been contaminated with fluorine as a result of the volcanic fallout. That was horrible. In Egypt, the bizarre weather patterns led to a severe drought, and as a result, the Nile didn't flood, which meant the crops all failed. It's so far from where the eruption happened, and yet the famine there led to more people dying than any other country. It was worse than the plague. OK. Then, in the UK, the mortality rate went up a lot, presumably from respiratory illnesses. According to one report, it was about double the usual number and included an unusually high percentage of people under the age of 25. I think people will be surprised to hear that the weather in the USA was badly affected too. George Washington even makes a note in his diary that they were snowbound until March in Virginia. That was before he became president. Yes, and there was ice floating down the Mississippi, which was unprecedented. Astonishing, really. Anyway, what do you think we should include next? Wow, các bạn làm được không? Mình đánh giá bài này là một bài không quá khó về mặt từ vựng, nhưng mà lại rất nhiều thông tin, thì bạn cần phải hết sức tập trung. Rất nhiều thông tin là người ta nói ra. Chúng ta sẽ chữa cùng nhau nhé. Câu 21 bạn ấy nói rằng What I found more significant was how it impacted directly and indirectly on political events as well as having massive social and economic consequences. Tức là cái mà tôi cảm thấy quan trọng ấy, đó là cái sự ảnh hưởng của nó trực tiếp và gián tiếp lên các cái sự kiện chính trị cũng như là về mặt xã hội và hệ quả về mặt xã hội và kinh tế. Nghĩa của cái câu đấy chúng ta có thể chọn đáp án là C. Profound effect on society, tức là có tác dụng, có cái ảnh hưởng rất lớn, ảnh hưởng sâu sắc đến xã hội, bởi vì người ta có nhắc đến những cái gì? Politics, chính trị này, social and economic consequences, cái hệ quả. Consequences là cái hệ quả. Ngoài ra người ta còn có một cái cụm từ, đó là it had such devastating consequences. Devastating cũng là một cái từ mà bạn bắt buộc phải học. Devastating consequence tức là cái hệ quả nó nghiêm trọng, hệ quả xấu. Câu 22 đáp án là A. The number of places producing them. Observation tức là những cái sự quan sát.
cái điều gì làm Adam ngạc nhiên, đó chính là về cái số lượng của những cái nơi mà sản xuất ra những cái sự quan sát đó. Và bạn ấy nói rằng I was surprised there were so many weather stations established by that time. Weather station established là được thành lập, thiết lập by that time. Câu 23, đáp án là B. It was associated with health issues. Nó liên quan đến vấn đề về sức khỏe. Bởi vì chỗ đó người ta nói rằng reports from the period blamed the haze. Blame tức là đổ lỗi. Blame the haze, chúng ta có cái công thức là blame somebody for verbing hoặc là something. Đổ lỗi cho ai đó vì cái gì, hoặc blame something on somebody. Đổ lỗi cái gì đó lên ai đó. Đoạn này người ta nói gì? Reports blamed the haze. Haze tức là sương mù. Reports blamed the haze for an increase in headaches. Headaches là đau đầu, chắc chắn các bạn biết rồi. Nhưng ngoài ra người ta còn nhắc đến những cái bệnh khác nữa. Đó là respiratory issues. Respiratory là một từ bạn bắt buộc phải học. Đó là liên quan đến hô hấp. Respiratory issues, respiratory disease and asthma. Asthma đó chính là hen suyễn. Hai bệnh này cũng xuất hiện khá nhiều trong các bài nghe và bài đọc của Ielts. Câu 24, đáp án là B. Bởi vì bạn nữ ấy, thì bạn ấy nói rằng it was Benjamin who realized that before anyone else. Nhưng sau đó bạn nam thì bạn nói rằng he is often credited that apparently, but a French naturalist beat him to it. Ông Benjamin thì thường được tin là như thế, nhưng mà lại không phải sự thật là như vậy. Cái người đầu tiên lại là một người Pháp, chứ không phải là Benjamin. Câu 25 và câu 26, đáp án là A và B. Widespread là rộng, lớn như thế nào, và long lasting là kéo dài lâu như thế nào. Bởi vì người ta nói rằng the effects could go on for so long. Cái hệ quả của nó sẽ đi rất là lâu. Strange weather events were being reported as far away as North America and North Africa. Tức là cái sức ảnh hưởng của nó rất xa đến cả những cái châu lục khác. Câu 27, đáp án là D. Animals suffer from a sickness. Người ta không dùng từ animal mà người ta dùng livestock. Livestock là động vật. Livestock. There was the effect on livestock as they graze in the field. Graze tức là kiểu gặm cỏ trên cánh đồng. They were poisoned. Chúng đã bị ngộ độc. Câu bị động. They were poisoned because they ate vegetation. Bởi vì chúng ăn cỏ that had been contaminated. Contaminate tức là ô nhiễm. Đây đều là những từ mà bạn bắt buộc phải học. Câu 28, đáp án là A. This country suffered the most severe loss of life. Vì sao? Người ta nói rằng the famine tức là cái nạn đói. The famine there led to more people dying than any other country. Cái nạn đói đã dẫn đến cái việc là số lượng người chết ở đất nước đó nhiều hơn ở các quốc gia khác. Câu 29, đáp án là C. Significant increase in death of young people. Hai cái câu 28 và 29 rất dễ gây hiểu lầm, bởi vì nó đều nói đến số lượng người chết, những cái từ như là die và death. Nhưng mà câu 29 người ta nhấn mạnh về độ tuổi. It was about double the usual number and include an usually high percentage of people under the age of 25. Vậy là những người trẻ. Và người ta còn nói đến từ mortality rate. Mortality là chết, tử vong. Mortality rate, tỷ lệ tử vong. Đây là một từ bạn cũng chắc chắn phải học. Nó cũng xuất hiện khá nhiều.
Và câu 30, đáp án là F. It caused a particularly harsh winter. Một cái mùa đông nó rất là khủng khiếp. Bởi vì người ta nói rằng there was ice floating down the Mississippi which was unprecedented. Unprecedented tức là từ trước đến giờ chưa từng có. Unprecedented. Bài này các bạn được bao nhiêu điểm? Hãy comment xuống dưới cho mình nhé. Mình rất mong nhận được những cái phản hồi của các bạn để mình có thể có thêm động lực làm những cái clip tiếp theo. Và mình cũng có thể biết được là các bạn đang gặp khó khăn gì, thì có thể mình sẽ làm nhiều clip hơn về những cái kỹ năng đó. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những clip lần sau.